Mọi người đã biết tin gì chưa? Là chưa đầy 2 tuần nữa là đã đến Tết rồi đấy. Ôi giời ơi. À, mà chị em đã chuẩn bị gì để đón Tết Giáp Thìn chưa? Còn Linh thì điều đầu tiên mà Linh chuẩn bị đó chính là chuẩn bị sự xinh đẹp để đón Tết. Mà Linh nghĩ rồi, năm nay Linh sẽ make up tông màu theo 12 con giáp. Và đây chính là chiếc filter sẽ giúp Linh chọn màu make up. Và Linh tuổi Sửu cho nên là mình sẽ chọn vào con Sửu. Để xem năm nay mình make up theo tông màu nào nào. Nâu trầm, Sửu năng nổ, nâu trầm bùng nổ, kiên định vững bước, tiến bước thành công. Vậy thì mình sẽ make up theo tông màu nâu trầm nha. À đây, tiện thể muốn khoe với mọi người bộ 3 sản phẩm đồ make up Linh mới tậu từ nhà 3CE mà đúng tông nâu trầm luôn nha. Còn bây giờ thì